người nhé. Mình vừa xử lý xong con săn hau với cái lỗi sống cơm này. Mình cho nước vào mình test mà không hề xi nhê nhá, đun nó không cạn bao nhiêu đâu. Mình check ra kiểm tra thì thợ trước đã thay con cảm biến đáy nồi nhá. Tháo ra thì mình định thay nên mình tháo ra mình thay thì mình đã thấy họ thay rồi. Nhưng mà mình vẫn thay một con khác nhá. Con zin của nó là 50k. Thì mình sửa những cái dòng này khá là nhiều rồi. Thế nào mà mình đã thay bằng một con 100k này. Và mình đã cho nước nhá. Cho nước vào test nhưng mà vẫn không ok. Sau đó thì mình định nối tiếp một con chở 1k vào đáy nồi. Nhưng mà sau đó thì mình lại nảy ra một cái ý khác, một cái phương pháp khác. Và các bạn có thể thử nhé. Và cái phương pháp này sau mình sẽ nói sau khi mình tháo cái nồi ra mình chỉ mạch cho các bạn xem nhé. Nếu các bạn gặp một con như này có thể áp dụng thử nhé. Là mình đã test nước này, các bạn nhìn này, nồi đã khô cong nước rồi này. Đó, như này là nấu cơm đảm bảo nó đã đạt nha các bạn nhé. Đấy, các bạn nhìn được khô cong luôn này. Mình cho rất là nhiều nước rồi các bạn nhé. Cho nước đến cái điểm mà nó có màu vàng vàng này. Đấy, mình test để xem cái lượng nó cạn nó sẽ ra cái cháy. Cái này dòng này mình chỉnh nó sẽ cháy một chút nhá. Cái xoong đây nó có những cái vết mà cơm này, các bạn nhớ xử lý những cái này nó phải đánh sạch đi nhá. Đánh sạch sẽ cái đáy nồi này mà nó có bẩn này các bạn lấy giáp đánh đi, nó sẽ giúp truyền nhiệt tốt hơn nhá. Như cái nồi này là mình đã xử lý xong này. Và mình sẽ đây mình chưa lắp quai này, chưa lắp cái hồng đỡ quai vào nhé. Mình tháo ra mình chia sẻ với mọi người. Mình có gặp con này thì xử lý như mình khả năng là ok nhé. Đây là mình nảy ra một cái ý tưởng mới. Cái này trước đây có con mình thì mình sẽ xử lý, mình bỏ cái cảm biến trên nồi này đi. Và mình cho nó chạy mỗi cái cảm biến đáy nồi này. Trước đây là có nhiều nồi mình cũng xử lý được như thế nhá. Cái pan là sống cơm với những cái nồi Trung Quốc hay những cái nồi kiểu như này là bị rất là nhiều nhá các bạn nhá. Đây nó 2 cảm biến này. Cái nồi đang nóng nên là mình khả năng mình đo cái nhiệt độ, đo cái mức điện áp ở 2 cái chân bây giờ là sẽ là không chuẩn nhá. Thì mình cậy ra thì mình cho các bạn xem này. Mình nảy cái ý tưởng này ra khi mình tháo cái khiển này ra. Đây mình tháo cái khiển ra. Các bạn nào mà gặp con nồi y hệt như này mà không xử lý không được mà các bạn có thể tham khảo cái cách của mình nhé. Đây này. Đây là mạch sau khi mình dò nhé. Mình dò từ 2 cái đường cảm biến ở trên đáy nồi. Nó đi thẳng về vi xử lý nhé các bạn. Đây, mình đánh dấu 2 cái mũi tên này. Một đường như này. Bình thường thì mình sẽ cái cảm biến này nhá, cái cảm biến đáy nồi này các bạn sẽ thay mới này, vì nồi nó chạy rất là lâu rồi, mình không biết là nó còn ok không, nên là mình đã thay mới cái cảm biến này nhá. Nhiều khi mình thay hẳn con 100k và thử nó vẫn không được đâu. Như con này mình thay 100k và mình đã thử nhưng không được này. Tiếp đó tại sao mình lại ra cái ý tưởng này nhá. Đây các bạn nhìn này, trên mạch nhá. Đây là 2 đường từ khiển về này, về chân cảm biến này. Đường này là về chân cảm biến bên này này. Từ mình để ý là 2 trên 2 cái đường cảm biến này
nó có một con chở này sẽ thoát mát nhé, thoát mát về đây, về chân tụ thoát mát này. Vì để làm sao mà mình nảy cái ý tưởng đấy, cái chân này nhá, các bạn hình dung này, khi mình cắm cái con không cắm điện trở ở đây thì nó là 5,2V này, mình đo là 5,2V này. Khi mình cắm con trở vào nhá, khi mình cắm cảm biến này thì mình đo cái mức ở hai cái chân này, nó là 4,4, 4,46 với 4,6V nhá, 4,6V thì nó đang ở mức thấp. Các bạn phải hiểu rằng là khi nó chuyển ủ nhá, chuyển ủ với một cái mức, ví dụ là con này chuyển ủ ở cái mức là điện áp trên rơi ở hai cái con chân cảm biến này, ví dụ là 1,5V. Vậy để nồi cơm sẽ ra nhiệt nhiều hơn thì mình phải nâng cái mức điện áp ở cái chân cảm biến này lên. Ví dụ như là cái này đang là 4,6, mình sẽ nâng cái mức chân cảm biến này tăng lên 4,6 tăng lên 4,7 hoặc 4,8, mình test. Và đây mình đã tăng hai con chở R10 và R8 này. Đấy. Đây mình thay hai con chở này vào nhá. Mình đã nâng được cái mức điện áp từ cái chân này đang là 4,6V này lên 4,8V, và chân này đang là 4,46 lên 4,6V. Tại sao mình không áp dụng cái bài trước đây là cái bài mình cắt cái chân này ra nhá, để nối một con chở này thì nó sẽ tăng được một cái mức nhiệt chỉ ở cái đáy nồi thôi, cái đáy nồi, mà cái phần trên không được. Nên là mình xử lý cái cái nồi này sống cơm rất là nhiều nhá. Mình áp dụng thế, có trường hợp được, có trường hợp không. Và hôm nay mình nảy ra ý tưởng mới là nhìn thấy cái này nó đi thẳng về vi xử lý, nên nó sẽ cấp một cái lệnh này trên đấy, nó sẽ thoát mát về đây, để nó đo mức điện áp, để nó đo cái mức điện áp giữa hai chân cảm biến này, là mình đã giảm cái trở này. Tại vì khi mình tháo thử nhá, các bạn hình dung này, mình đã tháo thử ra thì mình thấy cái điện áp nó tụt còn có mấy V này, chứng tỏ là điện áp mình tháo ra thì nó tới điện trở nó ví dụ đây của nó là 5,6K này, nó sẽ tăng về vô cùng, thì giá trị điện trở càng lớn thì cái chân cái đo điện áp giữa cái chân cảm biến này, khi mình chưa cắm nhá, khi mình cắm cái này vào này, mình thấy nó rất là thấp, nên là mình đã có ý tưởng giảm cái trở này. Cái trở này là 5,6 này, đây mình sẽ nhổ cho các bạn xem này, giá trị nó ghi là 5,6 đây. Đây cái con trở zin của nó này, trở zin 5,6K đấy. Và mình đã thay bằng hai con trở này nhá. Con trở này có nhiệm vụ như kiểu mình không hiểu chuyên sâu về mạch nhưng mà mình làm theo ý tưởng của mình này, mình sửa nhiều thì có ý tưởng riêng. Hy vọng là sẽ nhiều bạn áp dụng và xử lý được. Đây các bạn nhìn nhá, cái chân này đây là con trở 5,6K này, thực tế luôn này, nó 5,6K. Và cái con trở này mình giờ đang thay là 3,9K này, mình sẽ đo cho mọi người xem nhá, cho thực tế này. Đấy, mình đã thử nghiệm và đã thành công nhá. Đây bạn nhìn đồng hồ nhá,
hơi khó này. Mình cầm đây các bạn nhìn này, đấy 3,89 này, 3,9k đấy. Đây là cái ý tưởng là làm sao để cái mức nhiệt nó ra, nó về vi xử lý nó hiểu là cái mức nhiệt này cấp ra nó chưa đủ để cái cảm biến này. Đấy, xử lý với những con này nó có mạch như này thôi nhá các bạn nhá. Còn với những cái mạch mà nó có đường mạch nó có kiểu khác ấy thì mình sẽ xử lý cái kiểu khác. Như con này nào như này mình test là mình thấy nó là ok đấy. Và mình đã test 2 lần nước nhá. Test một lần cho nước vừa phải và một lần mình cho nhiều hơn nhá. Mình đã thấy nó ok và quyết định chia sẻ với mọi người. Hy vọng là mình không xui dại các bạn nha. Các bạn nào mà đã gặp con này các bạn có thể thử theo mình nhá. Được thì quay lại cho mình một like nhá. Cái này khi các bạn rút cảm biến ra nhá, nó sẽ báo F2 nhá. F2 E2 mình không nhớ đâu. Mình cũng không quan tâm nữa, tại vì nhiều khi mình tháo ra mình check, mình có thể check ra ngay này. Các bạn thấy mà nó báo E2 F2 thì mình sẽ kiểm tra xem nó có bị đứt không nhá. Mình nghĩ ví dụ M1 chẳng hạn thì là nó sẽ bị lỗi đấy. Đấy, nhiều khi là nó cũng rất là khó xử lý nhá. Cái này thì thực tế là nó đã qua tay thợ rồi. Và thợ đấy mới lấy khách 100k mà vẫn chưa ok nhá. Nên là em đấy biết mình chuyên về cơm thì là đã mang cho mình xử lý nhá. Cái lỗi sống cơm này nó khá là nhức nhối với những cái dòng nồi cơm điện tử đấy nhá. Một cái lỗi nữa mà trước đó mình sửa nhá, mình thấy này. Mình khi trước đấy mình thấy cái số điểm này cái điểm chân dương 5V này, nó có trước đó là cái chỗ hai cái chân này nó dính một cái tiếc hàn này, tiếc hàn của bạn thợ trước ấy. Thế là mình test nước thì thấy nó rất là nhiều nước mà nó mãi nó chỉ gọi là một chút thôi. Thế là mình đã tách cái điểm này ra mà mình test lại nước và thấy nó khá hơn một chút, nhưng mà vẫn không thấy xi nhê, nên là mình đã ngồi mình dò lại mạch, mình dò lên chân điều khiển mình. Bây giờ cái nhiệm vụ của mình là phải làm sao để nâng cái mức áp ở cái chân cảm biến này lên. Mình đã thử là khi cắm cảm biến và khi không cảm biến, mình thấy đo cái điện áp mà nó vẫn không thay đổi nhá, 5,2V đấy, 5,2 khi rút ra này. Và khi mình tăng giảm cái giá trị điện trở này thì cái mức điện áp này, mức điện áp trên hai cái chân cảm biến này nhá, nó thay đổi này. Cái này mình trước đó mình đã giảm xuống con trở 4,7k, mình thấy nó xuống không nhiều, nên là mình đã căn xuống 3,9k nhá. Đã ok đấy. Nên là các bạn mà gặp con này thì ok thì quay lại nhớ cho mình một like, một đăng ký kênh nhá, để cho mình có thời gian mình sẽ chia sẻ thêm một số cái kinh nghiệm mình có. Hy vọng là cũng gặp mình đang có ý tưởng xử lý cái gì, cái bếp chạy IC chạy con 9003 nhé.
Các bác nào có cái bếp mà chạy 9003 thì IC9003 ấy mà không làm được ấy thì có thể gửi cho mình nhá. Mình nảy ra ý tưởng mình xử lý cái lỗi cái IC đấy rồi. Hy vọng là mình những cái lần trước thì mình xử lý thì nó không bị chết IC nên là chưa có ý tưởng độ. Mới đây thì mình đã độ thử rồi. Độ thử nhưng mà lại gặp cái con bếp nó bị lỗi vi xử lý nhé các bạn. Nên là cũng chưa thử được. Nên là bác nào có bếp chạy IC9003 mà chưa làm được thì có thể gửi em nhé. Em sẽ thử và nếu ok em sẽ chia sẻ cho mọi người cái cách cái mạch mà em đã độ chế nhé. Độ chế để chạy thay IC9003 đấy. Đây cái mạch đây. Mạch em đã đấy, mạch như này. Hy vọng là lúc nào đó thì có bác chia sẻ cho em hoặc là gửi em sửa cái bếp 903 nhé, các mã nhé, Bluetooth hay gì đấy để em độ cái mạch này vào. Em test ok em sẽ chia sẻ cái sơ đồ mạch. Cái này em ấp ủ khá là lâu rồi. Mà cái này là mình trong quá trình sửa bếp mình thấy nó chạy rất nhiều cái kiểu này nên mình thử thôi. Hy vọng là ok nhưng mà vẫn chưa được có cơ hội xử lý, cơ hội thay thế đấy. Rồi video này đã dài nha. Em xin kết thúc tại đây nhá. Hy vọng là các bác gặp phải con nồi Bluetooth này nhá sẽ có cách xử lý nhá cho nó ngon nghẻ nhá. Các bác nào làm được thì nhớ quay lại với video của em, cho em một like nhá. Em hy vọng là cái này em không làm hỏng đồ của các bác, chứ còn con này thì em sẽ lấy được tiền của khách hàng rồi. Chào các bác nhé.